Okay, welcome to another lesson. So in this lesson, I presume that, okay, we already done all the exercises. Let's go to exercise 5 now. We talk about the cell transport mechanism. Nhưng không đau nha. Transport mechanism, cơ chế vận chuyển. Transport mechanism, like how the things get in and out of the cell, you know, mọi thứ đi ra đi vào tế bào thế nào, đó là cơ chế vận chuyển. Transport mechanism. And cell permeability. So we have the adjective permeable. The word permeable means like thấm được qua, tức là nó đi qua được. Permeable means like it lets things to pass through. Nó để cho mọi thứ nó băng qua, đi qua. It lets things to pass through. Permeable. So the word cell permeability means sự thấm qua được của tế bào, sự thấm qua được của tế bào. Like the ability of the cell to let things to pass through. Cái khả năng của tế bào để cho mọi thứ này thứ kia nó băng qua được hay không, or not, let things pass through or not. That cell permeability, okay? Because sometimes things cannot pass through, but sometimes things can pass through very easily. Một số thứ qua được dễ dàng, một số thứ không. Okay, let's do learning outcome. Can you read the learning outcome, please? Define selective permeability. Define selective permeability and explain the Permeability. Permeability. And explain the difference. And explain the difference between active and passive transport processes. Danh từ. It's a noun. Processes. Transport processes. Processes. Bây giờ các bài này mình phải làm được cái gì? Mình phải xác định được selective permeability. Selective permeability, sự cho thấm qua một cách có chọn lọc. So basically, the cell selects which one will get through, which one doesn't get through. Selective permeability là sự cho thấm qua một cách có chọn lọc. Explain difference, giải thích khác nhau giữa cái we have active transport, nó gọi là vận chuyển chủ động, and passive transport, nó gọi là vận chuyển bị động. Okay, define diffusion. Please. Hello? Hi. Define diffusion. Define diffusion and explain how simple diffusion and facilitated diffusion differ. Facilitated diffusion. Facilitated diffusion differ. Diffusion differ. Okay. Okay, diffusion, phải xác định được diffusion là gì. Diffusion is basically sự thẩm thấu. No, diffusion là like cái sự mà thấm qua. Diffusion là thẩm thấu, sự thấm qua.
Explain how simple diffusion. Giải thích cái sự mà simple diffusion nó là sự thẩm thấu đơn thuần và facilitated diffusion nó gọi là sự thẩm thấu có trợ giúp bởi ion channels chẳng hạn. Like for example, it is helped with the help of ion channel or something like that. Like sometimes things cannot get through the cell easily. It has to go through the channels, you know, and that it can go through it. Đôi khi có một số thứ nó không có đi vào tế bào dễ dàng, nó phải trải qua những cái kênh ion chẳng hạn, đó chính là nó được giúp đỡ, sự thẩm thấu có trợ giúp. Facilitated diffusion, it get helped from the channels or something like that. It's called facilitated diffusion. Giải thích cách simple diffusion và facilitated diffusion nó khác nhau cái gì? Define osmosis. Osmosis. Define osmosis and explain the difference between isotonic, hypotonic, isotonic, hypotonic, and hypertonic solution. Hypotonic and hypertonic solutions. So osmosis is basically a specific term of diffusion used for water, you know. Cái chữ thẩm thấu mà của nước này, osmosis này, nó là cái từ dành riêng cho nước nha. Dành riêng cho nước thôi, nó chỉ là sự thẩm thấu của nước thôi, chứ không cho chất nào khác, chứ không phải cho chất nào khác. Osmosis is a term specifically used for water, but actually it's diffusion, okay? It's diffusion of water. The diffusion of water. Nó vốn bản chất nó chỉ là diffusion thôi, nhưng mà diffusion này dành riêng cho nước. Explain the difference between isotonic, hypotonic and hypertonic solution. So isotonic, đồng đẳng, có cùng nồng độ hai bên. So basically isotonic means iso means the same, tone means concentration. Iso means the same, tone, tonic means concentration. Cùng nồng độ hai bên. Isotonic, like you have two solutions that have the same concentration of solute, they are isotonic. Hai dung dịch mà nó có cùng cái nồng độ chất tan. Solute cùng nồng độ chất tan thì là nó đồng đẳng, sorry, nó đồng cùng nồng độ, isotonic. How about if one solution has a lower concentration than the others, it's hypotonic. Nồng độ thấp hơn. Hypotonic means lower concentration. And hyper means it has a higher solution. Just a moment, please. All right, to continue, let's see, what do we have? Hypertonic, isotonic, hypotonic. Okay, and the next one, define filtration, please. Filtration and discuss where it occurs in the body. Define filtration, you know, filter, right? Filter là The word filter, cái lọc, hoặc là lọc ra. Yeah. So filtration, sự lọc ra. Filtration means like you filter something out. Lọc cái gì đó ra. Discuss where it occurs in the body. Ở trong cơ thể thì chỗ nào nó lọc. Like we have the liver and the kidney are the two organs that filter
blood for the body. Cái gan và thận á là hai cái cơ quan mà nó lọc máu cho cơ thể. Hai cái bộ lọc chính cơ thể luôn á. These are the two filter, the two main filter, okay? You have to define, okay, next one. Define vesicular transport. Phagocytosis. Vesicular transport. Phagocytosis. Pinocytosis. Receptor mediated endocytosis and exocytosis. Thường mấy cái từ dài dài và nhấn âm giữa đi. Like normally these long words just need to, the stress pattern is on the middle syllable, you know. Normally, thường là như vậy, nhấn âm giữa. Pinocytosis, receptor mediated endocytosis, exocytosis, pinocytosis, phagocytosis, vesicular transport. Yeah. Vesicular transport. Okay, continue, please. Define the vesicular transport, and despite the phagocytosis, receptor mediated endocytosis and exocytosis. Okay, very good. Let's do vesicular transport. So we have the word vesicle. What is vesicle? Vesicle nó là những cái túi bên trong tế bào. You know, vesicles come from the Golgi apparatus, right? Golgi apparatus. Thì cái bào quang Golgi đó nó có thể nó tách ra thành rất là nhiều cái túi, nó gọi là vesicles. So Golgi apparatus, they can split into several vesicles to transport materials in and out of the cell, right? So we have vesicular transport. Vesicular, let me just check this word if it's pronounced correctly. Vesicular transport. Vesicular transport nó gọi là vận chuyển bằng những túi trong tế bào. Like transport using vesicles, you know, vận chuyển bằng cách dùng những cái túi của cái Golgi á. And phagocytosis, so we have the word phago means to eat, ăn. Cyte, of course it means cell, and osis means quá trình, the process, điều hóa thức ăn, quá trình ăn của tế bào. So phagocytosis gọi là quá trình thực bào á. Quá trình tế bào nó ăn con khác á. So basically it's the process that a cell eats another cell or some other creatures. Big one, okay? Những cái con nó ăn, những con lớn nó chính là quá trình phagocytosis. So it eats big ones, so like it eats like big bacteria or something like that. It's called phagocytosis, okay? Pinocytosis. Pinocytosis, we will discuss it later. Receptor mediated endocytosis. So endo means into, inside. Endocytosis means nhập bào, nó đi vào tế bào thôi. Endocytosis means like the process to help things get inside the cell with the help of receptor. Quá trình để mà nó đưa những thứ nào đó vào tế bào với sự trợ giúp của receptor. Quá trình giúp nhập bào cho thứ này thứ kia vào
tế bào với sự trợ giúp của receptor. Tức là nó nhận ra cái con đó rồi, xong rồi cái receptor đó nó mới kích hoạt nguyên cái quá trình mà endocytosis để nó giúp cho cái tế bào đó nuốt được cái con đó vô, đưa một cái thứ gì đó vô. So basically the receptor will feel the surrounding of the cell and then they will recognize things that need to go into the cell, and then they will trigger the cell to undergo endocytosis. So this is receptor mediated endocytosis. We have exocytosis. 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 Exocytosis là quá trình xuất bào nha. Quá trình xuất bào là sao? Exo mean out. So it means the cell will try to pull away or to release things out of the cell. Tế bào tìm cách mà nó đẩy ra, hoặc là nó tiết ra, hoặc là nó đẩy ra, nó phóng thích ra mọi thứ ra khỏi tế bào. So we have the word to secrete. Secrete. Like for example, secrete enzymes. Tiết ra enzyme. For example, or to secrete hormone, for example, tiết ra hormone. These are exocytosis, okay? Đây là quá trình xuất bào nha. Alright, next one. List the processes that account for. List the processes. List the processes that account for the movement of substances. Account for the movement of substances across the plasma. Substances across the plasma membrane and indicate the driving force for it. Indicate the driving force for each. Nhấn âm đầu. Indicate the driving force for each. Indicate the driving force for each. Okay. Nêu danh sách những cái quá trình processes mà nó chịu trách nhiệm cho cái sự di chuyển những cái chất xuyên suốt cái màng tế bào, và xác định ra được cái driving force là cái lực mà lái, tức là điều gì nó di chuyển, cái điều gì mà cái lực nào, thế lực nào nó di chuyển cho mỗi một cái quá trình đó. Like indicate the driving force for each, like what caused those processes, điều gì gây ra những cái quá trình đó. Next one, determine, không phải determine đâu nha. Determine which way substances will move. Determine which way substances will move passively through the selectively through a selectively permeable membrane. When given appropriate information about their concentration gradients. Appropriate information about their concentration gradient. Ok, xác định là những cái hợp chất hoặc là những cái chất nó sẽ đi cái hướng như thế nào, di chuyển passively, di chuyển một cách thụ động như thế nào, thông qua một cái selectively permeable membrane. Nó gọi là một cái màng cho thấm một cách có chọn lọc. Một cái màng cho thấm một cách có chọn lọc.
thì những cái chất nó sẽ di chuyển bị thụ động thông qua một cái màng cho thấm chọn lọc. Như thế nào? Khi mà when the appropriate information about their concentration gradients, khi được cho trước những thông tin hợp lý về cái concentration gradients, nó gọi là sự chênh lệch nồng độ. Hay nói đơn giản là bây giờ tôi cho trước hai bên chênh lệch nồng độ như thế nào thì là chất nó di chuyển theo chiều nào. So basically, just to make it clear, if I tell you what's the difference in concentration between the two sides, okay? You tell me where the substance will go, left or right, it's like that. Just like that. Now, so let's do pre-labs quiz now. Let's do number 1. Circle the correct underlined term. Can you do this one? Number 1. A passive process. Diffusion. Diffusion is the movement of solute molecules from the area of greater concentration. Area of greater concentration. An area of greater concentration to area là cái gì đó? Area nhớ âm đầu. Area of lesser concentration. Alright, you're right. It's actually diffusion. Một quá trình mà bị động. Diffusion là sự di chuyển của những cái phân tử solute, là phân tử chất tan, từ một cái khu vực mà có nồng độ lớn hơn đến khu vực có nồng độ ít hơn nha. Nhớ là bình thường không có sự trợ giúp gì hết thì mọi thứ nó đều di chuyển từ chỗ nào có nhiều nồng độ hơn đến nơi nào có ít nồng độ hơn nha. Without any help or anything, naturally substance will go from the place with higher concentration to the place with lower concentration, okay? Bình thường là như vậy. Now let's do number 2. A solution surrounding a cell is hypertonic if it contains a fewer non-penetrating solute particles than the interior of the cell. In the interior of the cell. Nồng độ cao hơn. B. It contains more non-penetrating solute particles than the interior of the cell. It contains more non-penetrating solute particles. Non-penetrating solute particles. Non-penetrating solute particles than the interior of the cell. Interior of the cell. C. It contains the same amount of non-penetrating solute particles at the interior of the cell. Interior, as the interior of the cell. As the interior of the cell. Okay. Now, I think một cái dung dịch mà nó bao xung quanh một tế bào nó gọi là hypertonic, nó mang tính mà có nồng độ cao hơn. Một dung dịch xung quanh tế bào mà nó có nồng độ cao hơn nếu ấy nó chứa ít những cái tiểu thể chất tan không băng qua được hơn so với lại cái phần bên trong tế bào. Is it correct? Is it fewer? Non-penetrating? No. It's more. Nó phải cao hơn mới đúng. It has to be more. B. It contains more non-penetrating solute particles than the interior cell. Nó chứa nhiều cái tiểu thể chất tan không xuyên qua được so với lại cái phần bên trong tế bào. C.
Nó chứa cùng lượng chất than, không băng qua được như là cái phần bên trong tế bào. So why is it non-penetrating? Because it means that they don't penetrate yet. Nó chưa có băng qua được nữa, nó chưa có băng qua thôi. But B is the correct answer. That's more. Câu B đúng. Mặc dù là nó bây giờ nó không băng qua thôi, nhưng mà từ từ sẽ băng qua thôi. Number 3. Which of following would require an input of energy? Cái nào sau đây nó sẽ cần một cái sự mà cần năng lượng. One is A, diffusion, sự thẩm thấu. B, filtration, sự lọc. C, osmosis, sự thẩm thấu của nước. And D, vesicular transport, sự vận chuyển bằng mấy cái vesicles. What do you think? C. No, wrong. Water just move freely. Nước nó di chuyển một cách thoải mái. Wherever there are more water concentration, they will go to a place with less water concentration. Nơi nào có nồng độ nước cao hơn, nó sẽ tự động nó di chuyển. Nơi nào nồng độ nước thấp hơn. Đây là một quá trình rất là tự nhiên, không cần năng lượng. It's a very natural process without the need for energy. Okay, choose again. I think it's the water. A, diffusion. It depends, because if you have active diffusion, active transport, that require an input energy. But simple diffusion does not. Nó tùy vào cái diffusion nào đó nha. Diffusion đơn giản, simple, nó không cần năng lượng. Facilitated diffusion does not need energy. Cái mà diffusion mà cần sự trợ giúp của ion channel nó cũng không cần. But active transport is a kind of diffusion. It does require ATP as energy. Vận chuyển chủ động nó sẽ cần là ATP. So how about vesicular transport? Do you think it require energy? Vận chuyển thông qua mấy cái màng, mấy cái túi của cái Golgi. Actually, it does require ATP. Because why? To move the vesicles around, you need energy. Để di chuyển những cái túi của cái Golgi apparatus đó xung quanh tế bào, chúng ta cần năng lượng chứ. I think. Alright. I think. Okay. D. Yeah. I'd already told you. So number 5, active process. The cell provide energy in the form of ATP to power the transport process. Số 5 sẽ chọn active processes. Những quá trình chủ động. Tế bào cung cấp năng lượng dưới cái dạng ATP để mà vận hành những quá trình vận chuyển. So number 4 is actually to engulf a relatively large or solid material, để mà nó nuốt chửng một cái vật liệu lớn hoặc là vật liệu đặc thì nó phải là phagocytosis mới đúng nha. It must be phagocytosis because you are eating something very big, right? Or solid. Part of the plasma membrane and cytoplasm extend. Một phần của cái màng tế bào và cái tế bào chất nó cũng phải kéo giãn ra để mà nó nuốt vào một cái gì đó. Alright, let's continue now. So we have, okay, this is just the lab work. Okay, here do you know? Selective permeability, differential permeability is another name for it. Differential, phân biệt, sự cho thấm qua có phân biệt. Differential permeability, so it means it selects what goes out, what goes in, what cannot. Nó sẽ lựa và nó phân biệt cái nào qua được, cái nào không qua được. Okay. So transport through plasma membrane occur in two basic ways, passive and active processes. Có hai quá trình để mà di chuyển qua màng tế bào chủ đạo, đó chính là quá trình thụ động và chủ động. So in passive processes, concentration or pressure differences drive the movement. Trong quá trình vận chuyển chủ động, bị động đi,
thì chính là cái sự khác biệt về nồng độ hoặc sự khác biệt về áp suất nha, nó mới lái cái sự di chuyển này. Tức là sao? So what does it mean? Wherever has higher pressure or higher concentration, the solute will move to the place with lower concentration or lower pressure. Lúc nào cũng vậy, chỗ nào có nồng độ cao hơn hoặc áp suất cao hơn thì cái chất tan nó sẽ di chuyển đến nơi có nồng độ thấp hơn và áp suất thấp hơn đó. And they do not need energy, ok? Không cần năng lượng. Đó là passive transport. Passive processes, những quá trình bị động. But in active processes, the cell provides energy in the form of ATP to power the transport processes. But then, it goes against the concentration gradient. Trong những quá trình mà chủ động đi thì đương nhiên phải tốn năng lượng rồi, do tế bào cung cấp dưới dạng ATP á, để mà nó vận hành những quá trình vận chuyển. Và đương nhiên tại sao nó cần năng lượng như vậy? Nó cần năng lượng như vậy tại vì nó di chuyển ngược lại với cái sự chênh lệch nồng độ nha. Đôi khi chúng ta cần phải như vậy. A lot of the time the cell need to move things against the concentration gradient. Ngược lại với sự chênh lệch nồng độ. Now let's do passive processes. Okay, can you read? Passive processes. Passive. The two important passive processes of the membrane transport are diffusion and filtration. Diffusion is an important transport process. Diffusion is an important transport process. Diffusion is an important transport. Nói âm. Diffusion is an important transport process for every cell in the body. By contrast, filtration usually occurs when the across capillary walls. Okay. Nào, hai cái quá trình bị động quan trọng của cái sự vận chuyển qua màng nó gọi là diffusion, tức là thẩm thấu. Filtration là sự lọc và thẩm thấu. Diffusion là sự thẩm thấu, là một cái quá trình vận chuyển quan trọng của mỗi một tế bào trong cơ thể. Ngược lại thì sao? Cái chữ lọc á, cái sự lọc á, nó thường nó chỉ diễn ra xuyên suốt những cái tường của cái mao mạch mà thôi, capillary walls. Filtration only across capillary walls. Okay, but not everywhere, không phải chỗ nào cũng có, nó chỉ có capillary walls thôi. Filtration. Okay, diffusion. Molecules possess kinetic energy. Can you read it? Molecules possess kinetic energy. Possess như động từ. This is a verb. Molecules possess kinetic energy. Possess kinetic energy are in contrast motion. Kinetic energy. Kinetic energy and are in constant motion. Constant motions as the molecules move about randomly. The molecule move about randomly at high speed. Move about randomly at high speed. They call. Let's do it again, please. Molecules possess kinetic energy and are in constant motion. Molecules possess kinetic energy and are constant motion. As molecules move about randomly at high speeds, they collide and ricochet. Một cái từ mượn tiếng Pháp á. Ricochet of one another. Changing direction with each collision. Of one another, changing direction with each collision.
A concentration gradient is present when the molecules are A uneven. concentration gradient is present. Tính từ is an adjective. Concentration gradient is present when molecules are unevenly distributed. When molecules are unevenly distributed. Unevenly distributed, resulting in an area of higher concentration and area of lower concentration. Yes. Diffusion is the movement of molecules from the is the movement of molecules from a region of the high concentration to a region of the lower concentration. Because of the driving force for diffusion is the kinetic energy of the molecules. The speed of diffusion depends on the molecular size and temperature. Smaller molecules move faster, and molecules move faster as the temperature increases. As the temperature increases. Alright, những cái phân tử nó có cái gì kinetic energy, nó gọi là động năng á. Kinetic energy. Những phân tử nó có động năng và nó liên tục di chuyển in constant motion. Khi mà phân tử nó di chuyển một cách ngẫu nhiên ở tốc độ cao đi, chúng collide, chúng va chạm vào nhau, ricochet. They collide and ricochet. Ricochet means they bounce off. Ricochet means to bounce off. Nó giống như là nó tung ra, nó không có dính vào mà nó giống như là nó băng qua, xong rồi nó văng ra, nó bounce off. Phân tử nó di chuyển, nó đâm vào nhau, xong nó băng ra, nó bay ra, thay đổi hướng với mỗi một cái lần mà nó đâm vào nhau như vậy. Cái concentration gradient nó gọi là cái sự chênh lệch về nồng độ á, nó hiện diện khi mà những phân tử nó evenly distributed, nó được gọi là tọa lạc một cách không có đồng đều nhau, tức là chỗ nhiều chỗ ít. So it means like one place has more molecules, another place less, resulting in an area of higher concentration. Nó dẫn đến một khu vực thì có nồng độ cao hơn, and an area of low concentration, một khu vực có nồng độ thấp hơn. Diffusion is the movement of molecules from the region of higher concentration to the region of lower concentration. Remember, always diffusion, higher to lower, okay? Yeah. Cái thẩm thấu lúc nào cũng là di chuyển từ cái nơi mà có nồng độ cao hơn đến nơi nồng độ thấp hơn nha. Thẩm thấu là như vậy. Lúc nào cũng cao hơn để thấp hơn nha. Because the driving force for diffusion, bởi vì cái lực hoặc là cái thứ mà để lái cái sự mà vận chuyển cái sự mà thẩm thấu này chính là cái động năng của những cái phân tử. Thì the speed of diffusion, cái tốc độ của sự mà thẩm thấu á, nó tùy thuộc vào cái kích cỡ của cái phân tử và cái nhiệt độ. Thì đương nhiên là nhiệt độ càng cao, phân tử càng di chuyển lẹ, thì nó sẽ càng thẩm thấu lẹ hơn. So it means that if the temperature is higher, the molecules move more, they can diffuse faster, you know. And if it's smaller, of course, they move faster as well. And they can diffuse easier. Tức là nếu mà những phân tử nó nhỏ hơn thì nó sẽ di chuyển lẹ hơn, nó sẽ thẩm thấu lẹ hơn thôi. Còn nếu nhiệt độ gia tăng thì phân tử nó di chuyển lẹ hơn, nó cũng có thể nó diffuse lẹ hơn. Continue please. There are many examples. There are many examples of diffusion in the non-living systems. Non-living system. For example, if a bottle of ether were a bottle of ether, ether đó, nó gọi là ether. A bottle of ether were uncorked at the front of the laboratory. Uncorked at the front of the laboratory. Uncorked at the front of the laboratory.
uncooled at the front of the laboratory. Very shortly thereafter, thereafter, you would be not nodding off you as the would molecules be became nodding off the molecules nodding off as the at molecule the molecules become distributed throughout the room. throughout the room. Có nhiều ví dụ của cái sự Throughout. mà thẩm thấu lắm ở trong những cái hệ mà không sống. Ví dụ như là nếu một cái chai ete đi, thuốc mê đi, ete đi, một cái chai ete nó được uncork, tức là được tháo cái nút ra ở trước cái phòng thí nghiệm rất là nhanh chóng. Sau đó các bạn sẽ nodding off các bạn sẽ cảm thấy muốn xỉu, tại vì những cái phân tử nó trở nên là nó phân tán ra khắp phòng luôn, thì người ta có thể sẽ bị nhức đầu, xong rồi người ta bắt đầu chuẩn bị thấy buồn ngủ, something like that. Ete, you know, thuốc mê mà. In general, molecules are diffused passively through the plasma membrane if they can dissolve in the lipid portion of them. Which one? Of the membranes at the CO2 and O2 can. The unassisted diffusion of the solute. The unassisted, cái từ gốc của nó là assist, thì là mình vẫn giữ quy luật những âm cũ. Unassisted. The unassisted diffusion of solute. Dissolve substances to the selective membranes equal the simple selectively permeable membrane. Permeable membranes equal the simple diffusion. Diffusion nhé. Simple diffusion. Ok, nhìn chung những cái phân tử nó phát tán một cách bị động xuyên suốt cái màng tế bào nếu mà chúng có thể tan được trong cái phần mà béo của cái màng đó. Ví dụ như là CO2 và khí oxy có thể là nó nhỏ quá thì nó có thể nó băng qua được mấy cái màng chất béo của cái màng tế bào đó dễ dàng. The unassisted diffusion, cái sự mà thẩm thấu mà không có trợ giúp gì hết của những cái chất tan, tức là những cái chất mà nó bị tan ra, dissolved substances á, thông qua một cái màng mà nó cho đi qua một cách có chọn lọc. Điều này gọi là sự thẩm thấu đơn thuần, simple diffusion, tức là không có giúp đỡ bởi cái channel, cái kênh hay cái gì cả, nó có đi xuyên qua thôi. Basically there's no help of any channel, they just go through, you know. Simple diffusion. Okay, certain molecules. Glucose, for example, are transported across the plasma membrane with the assistance of a protein carrier molecule. The substance moved by the passive transport process called the facilitated diffusion. Facilitated diffusion. Nó lại facilitated diffusion. Quánh giống như năm vô facilitated mà. It's facilitated diffusion. Diffusion as with the simple diffusion with the substance move one from substance, không phải substance, nó là substance, danh từ thường nhấn âm đầu mà. Danh từ hai âm thường nhấn âm đầu. The substances move from an area of higher concentration. Move from the area nữa. Higher area, âm đầu. Area. Area
No. of higher Area. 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 Không phải area. No. Area. Area of higher concentration to one of lower concentration. Lower concentration, that is, down their concentration gradients. Ok, bây giờ một số cái phân tử, ví dụ như là glucose chẳng hạn, nó được vận chuyển xuyên qua cái màng tế bào với cái sự trợ giúp của một cái gọi là protein carrier molecules, tức là một cái phân tử mà để chứa cái phân tử để mà mang phân tử, một cái phân tử để mà mang thứ này thứ kia vào trong tế bào, mà được cái phân tử được làm bằng protein. Thường nó là một cái kênh protein nào đó, một cái kênh nào đó. So normally it's a transport, it's a channel or something like that. Những cái chất này nó di chuyển bằng cách là vận chuyển bị động nha, thông qua quá trình nó gọi là thẩm thấu có trợ giúp. Thì đương nhiên trợ giúp bởi cái channel, một cái kênh nào đó. Of course it's helped with the help of the channel or something. Facilitated diffusion. As with simple diffusion, the substances move from one area of high concentration to one of lower concentration. That is, down their concentration gradients. Cũng y chang như là cái thẩm thấu đơn thuần thì là cái thẩm thấu có giúp đỡ, nó cũng chỉ đi qua một cái kênh nào đó giúp nó đi qua thôi. Nhưng mà nó vẫn đi từ cái nồng độ cao đến nồng độ thấp. Tức là sao? Đi theo đúng cái chiều của sự chênh lệch nồng độ. Down their concentration gradient. Osmosis. The flow of water. Bây giờ qua nói về sự thẩm thấu của nước nè. Osmosis. The flow of water. The flow of the water across a selectively permeable membranes is called osmosis. During osmosis, water moves down its concentration gradient. The concentration of water is inversely related to the concentration of solutes. If the solutes can diffuse across the membrane, both water and solutes will move down their concentration gradient to the membrane. Through the membrane. To the membrane. Through the membrane. If the particles in solution. Through the membranes. If the particles in solution are non-penetrating solutes. Non-penetrating solutes. Non-penetrating solutes. Penetrating solutes. Non-penetrating solutes prevented from crossing the membrane. Water alone will move by osmosis, and in doing so will cause changes. And in doing so will cause change the volume of the compartments on either side of the membrane. On either side of the membrane. Ok, osmosis, thẩm thấu của nước nha, cái từ này dành riêng cho nước nha. Thì cái dòng chảy của nước xuyên qua một cái màng mà cho thẩm thấu một cách có chọn lọc đi, thì nó gọi là osmosis, thẩm thấu của nước. Trong quá trình thẩm thấu của nước thì nước di chuyển dọc theo cái sự chênh lệch nồng độ. Tức là nơi nào có nhiều nước thì nó sẽ di chuyển nơi nào có ít nước hơn thôi. Nồng độ của nước thì là inversely related. So inverse là ngược lại. Inversely related. Nó tức là inversely proportional. Tỷ lệ nghịch. Nó tỷ lệ nghịch với cái nồng độ của chất tan. Tức là sao? What does it mean? The more solute, the less water. Tức là sao? Càng nhiều chất tan thì cái nồng độ nước nó càng thấp hơn. Tỷ lệ nghịch với nhau mà. Tại vì sao? Nếu mà một cái dung dịch nó loãng quá, tức là nó nhiều nước nhưng mà nó ít solute. Hoặc là nếu một dung dịch nó quá đặc đi,
thì tức là nó quá nhiều solute nhưng mà ít nước. So it's like the concentration of water is always like inversely proportional to the concentration of solute. Like if you have more, if you have a very diluted solution, a lot of water and very small amount of solute. But if you have a very concentrated solution, a lot of solute but little water. If the solute can diffuse across the membrane, nếu mà những chất tan nó có thể nó băng qua được cái màng đi, thẩm thấu qua được cái màng đi, thì cả nước và cái chất tan đó nó sẽ di chuyển dọc theo cái sự chênh lệch nồng độ xuyên qua màng luôn. Nếu mà những cái tiểu thể hoặc những cái thứ nhỏ nhỏ xinh xinh trong dung dịch á, nó là những cái chất tan mà không mang tính xuyên thủng, tức là sao? Nó bị ngăn ngừa khỏi cái chuyện mà băng qua cái màng. Tức là sao? Những cái chất tan nó không băng qua màng được. So these solutes cannot pass the membrane alone, okay? Water alone will move by osmosis. Thì những chất tan nó không qua được thì chỉ có nước nó băng qua được thôi. Bởi thẩm thấu. And in doing so will cause change in the volume compartments on the other side of the membrane. Và làm cái cách đó nó sẽ gây sự thay đổi về cái thể tích của những cái ngăn trong và ngoài của cái tế bào, tức là nó gây ra sự thay đổi về thể tích của những cái ngăn ở hai bên tế bào. Ví dụ như là bây giờ nước di chuyển qua nhiều quá thì cái chỗ đó sẽ phồng lên chứ, và chỗ nào ít nước quá nó sẽ xẹp xuống. So wherever there's more water, that place will be bigger, and wherever there's less water, that place will get smaller, you know. Simple, isn't it? All right. So this one, it's basically you don't need to know this one. Diffusion dye through agar gel and water. You don't have to do that. And then activity, this one is lab work. Lab work. Oh, too much lab. No, lab work. Lots of lab work. Thì ra là cái lab nó chỉ có một credit thôi, một cái lecture tới 3 credit mà học lab nó còn nặng. So what do you say? Thường cái lớp này á, là nó có một cái lớp lab 1 credit và cái lớp lecture là 3 credit. Alright, this one is only 1 credit, right? Có một tín chỉ thôi. Okay. So remember, isotonic solution. You need to know this knowledge anyway. Cần phải biết mấy này. Isotonic solution, the two sides are the same, right? So same concentration on both sides. So the cell will retain the normal size and shape in isotonic solution. Trong cái môi trường mà nó cùng cái nồng độ chất tan và nước gì đó, thì cái tế bào nó không có bị co lại, nó cũng không bị giãn nở ra, do hai bên nước nó di chuyển qua lại với nhau, đồng đều nhau mà. But in hypertonic solution, the outside there are much more solute, and so it causes the cell to lose water because water will move to wherever there are more solute, right? Trong cái dung dịch mà nó có nồng độ cao hơn, tức là nồng độ bên ngoài này á, nó có nhiều cái chất tan hơn nhiều so với trong tế bào, tức là nó sẽ hút cái nước từ trong tế bào ra. Tại vì bất kỳ nơi nào mà có nhiều chất tan thì là nó sẽ hấp dẫn nước từ những nơi khác tới với nó, cho nên nó gây cho cái tế bào nó bị gọi là co rúm lại. So basically, in hypertonic solution, the water of the cell will move away from the cell, and the cell will shrink. The cell will shrink, co rúm lại. And in hypotonic solution, when the outside solute concentration is very low, it means there's a lot of water outside than in the cell, right? Water from outside will enter the cell, causing the cell to become bloated and burst eventually. Trong cái môi trường mà nó ít nồng độ, nó quá thấp như vậy, tức là nồng độ chất tan nó thấp, tức là nồng độ nước nó cao hơn trong tế bào, tức là nước cao trong bên ngoài nó sẽ đi vào trong tế bào, làm cho tế bào nó phình lên và cuối cùng nó bể ra. Cho nên các bạn phải biết nha, you need to know this one, okay?
Cái này hình như ở trong chemistry có. Sorry? Cái này hình như trong chemistry. Yes, in chemistry we did this one already. Yeah, tại vì em So, có nhớ là em học về cho cái nên á, hyper với lại hypo. uống nhiều nước quá cũng có thể chết đó nha. Actually, if you drink too much water, you can actually die because your blood becomes Yeah. thinner. Máu nó trở nên loãng hơn, thinner. Mình có thể chết đó nha. Yeah. Cho đừng nói là nước là không có chết người, no. Actually, water can kill you too. Too much water, you drink too much water, your blood will become very thin. You can basically die. Có thể chết á. Yeah. Yeah. Alright, so this one we'll continue tomorrow with filtration, okay? Mai tiếp tục với chữ filtration nha. Filtration. Alright. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.